Xin chào tất cả các bạn quay trở lại video tô màu của mình. Hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn tô màu bức tranh về một chú thỏ đang ăn kem. Đầu tiên thì mình sẽ đi tô màu cây kem trước nha các bạn. Và như vậy mình đã tô màu xong cây kem. Tiếp theo thì mình sẽ tô màu chú thỏ. Và như vậy mình đã tô màu xong chú thỏ bằng màu hồng. Tiếp theo thì mình sẽ tô màu những bông hoa nha các bạn. Những bông hoa ở đây thì mình sẽ lựa chọn màu cam để mình đi tô màu. Và tiếp theo thì mình sẽ tô màu cây dừa nha các bạn. Và tiếp theo thì mình sẽ tô màu cây xanh. Và mình sẽ đi tô màu ông mặt trời nha các bạn. Và như vậy mình đã tô màu xong. Bức tranh tô màu của mình đến đây đã hết. Các bạn nhớ đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn các bạn các video tô màu tiếp theo của mình. Và các bạn có thể tham khảo qua cách tô màu của mình.